Tập 21. Có máy bay. Máy bay từ đâu đến không rõ. Ôi Chúa ơi! C-6 hai máy bay của Liên Xô. Mau nằm xuống. Không kích nên ẩn nấp. Chỉ huy. Người Nga làm việc thật chuyên nghiệp. 20 mấy máy bay, tất cả bom đạn đều ném xuống sân bay Công Đại. Bây giờ tất cả máy bay ném bom của sân bay Công Đại và trung tâm chỉ huy của bọn chúng đều bị phá hủy. Có tổn bẫy không? Dạ có. Một chiếc C-62 của Liên Xô bị lửa phòng không của quân Nhật bắn trúng. 3 thành viên phi hành đoàn trên máy bay vẫn chưa có tin tức. Đứng dậy. Ngã đỏ khốn kiếp. Tình khốn. Mau vào vodka. Được rồi. Có chuyện gì vậy? Chúng tôi vừa nhận thông báo sân bay Chu Gia Khẩu bị quân Nhật ném bom. Hơn một nửa số máy bay của đại đội 4 đã bị phá hủy. Cao Vân Thiên cũng bị thương nặng. Cao anh ấy cũng bị thương nặng à? Thật không may ấy là phi công siêu hạng. Vậy còn Lạc Dương, đại đội tiêm kích của đội tình nguyện chúng ta thì sao? Là Govetren đang dẫn quân đến Nam Kinh. Dự kiến đến vào chiều nay. Tướng quân, chúng tôi đã báo cáo với ủy viên trưởng về thành tích của quý quân. Ủy viên trưởng rất vui mừng. Ông ấy muốn phu nhân thay mặt. Ông ấy tối nay chiêu đãi quý quân, tất cả các phi công tham chiến. Như vậy có được không? Các ngài không phải vừa gặp bất hạnh à? Tướng quân vẫn là đừng phân biệt các ngài và chúng tôi. Phu nhân nói không có quân đội nào thắng mãi, cũng không có quân đội nào bại mãi. Kháng chiến là trường kỳ, cho dù bảy bại cũng phải bảy bại dễ dàng. Trường lĩnh đến rồi à chị dâu? Trường lĩnh đến rồi. Em đến thăm chị. Tôi có gì mà thăm? Không có gì đáng thăm.
Bất hạnh đến thì sẽ đến, tôi chịu đựng được. Vậy thì tốt. Lòng nóng lên trời xanh. Mới biết qua mai không vì ai mà nở. Cái gì? Đây là thơ tình Cao đại ca viết cho Galia. Chị dâu cả buổi sáng cứ đọc câu này. Bài thơ này đọc như thế nào? Lòng nóng lên trời xanh. Mới biết qua mai không vì ai mà nở. Bài thế này rất hay. Mệnh này, Cao đại ca của mấy anh đã sớm xem thấu. Mắt phải mất rồi vẫn còn mắt trái. Chân phải mất rồi còn chân trái. Chỉ huy của mấy anh sáng nay đã đến. Anh ấy nói đã chuyển dân thiên đến Vũ Hán rồi. Bảo tôi và con cùng đến đó. Tôi nói Vũ Hán tốt. Vũ Hán yên tĩnh không như Nam Kinh. Đầy trời máy bay của Nhật Bản. Vân Thiên sẽ không chịu được. Đúng. Anh ấy không chịu được. Chị dâu à, đưa các con qua đó đi. Cao đại ca cần chúng. Đúng, tôi có thể qua đó. Nhưng cậu và Thiệu Bình nhất định phải hứa với tôi. Tây Tiến phải mang theo tất cả bà vợ, dù chồng còn hay mất. Xét cho cùng chúng ta đều là người của không quân. Chị dâu yên tâm sẽ không thiếu một ai. Sau khi tôi đi, mọi người vẫn phải giúp đỡ lẫn nhau. Dù có chuyện gì xảy ra đừng quên, chúng ta là một gia đình. Đây là sân bay Chu Khẩu gửi đến. Mấy anh nhất định phải theo dõi sát đội không quân Lộc Ổ. Còn có tên đại tá Cato đó nữa. Mối thù này nhất định phải báo. Đó. Theo dõi sát đội không quân Lộc Ổ. Theo dõi sát đại tá Ato. Chiến thư của họ cứ coi như là tuyên chiến với toàn thể không quân chúng ta. Từ nay về sau, bất luận là ai trong mấy anh, ở bất cứ nơi nào, bất cứ trường hợp nào, chỉ cần phát hiện đãi cô thì phải đánh cho chết. Tuyệt đối không nương tay rõ. Lên xe không? Sao vậy? Chuyện của Cao đại tọa tôi biết rồi. Cả không quân ngày nay không có tiếng cười. Các người phụ nữ luôn nói đàn ông chúng tôi không hiểu các người. Nhưng các người hiểu chúng tôi sao? Vẫn còn nhớ à? Sao tôi quên được? Nóng lòng. Lên trời xanh. Mới biết hoa mai không vì ai mà nở. Từ bao giờ lại trở nên sâu sắc như vậy?
Nhân Thiên hạnh phúc hơn tôi. Dù sao cũng cưới được 2 đời vợ. Hơn nữa đều là cực phẩm. Nếu có một ngày tôi cũng... Anh đừng nói vậy. Có gì mà kiêng kỵ bất hạnh đến thì sẽ đến. Trường Lĩnh, anh nghe tôi nói. Tôi biết tin anh mất tích. Tôi rất đau lòng. Tôi luôn không ngừng tự kiểm điểm bản thân. Tôi sai rồi sao? Tôi hối hận rồi sao? Cô nói với tôi để làm cái gì? Đúng vậy. Tôi đã vượt qua rồi. Tôi tự hỏi bản thân. Tại sao anh lại đầy mắt u tối? Cuộc sống không thiếu ánh sáng. Tại sao anh lại đau buồn như vậy? Cuộc sống rất cần sự tự tin. Tại sao anh lại dễ dàng từ bỏ? Cuộc sống mỗi ngày đều tiếp diễn. Cô đang làm thơ à? Đi gặp cha tôi đi. Ông ấy là một người thông thái. Vậy sao nói về sự sâu sắc? Người già nhìn thấu hơn cả anh và tôi, cũng chịu đựng được hơn anh và tôi. Thượng tá phu nhân đến rồi, bà ấy vừa hỏi anh đấy. Anh có qua đó một chút không? Tối nay nhân vật chính là người Liên Xô. Điều này đúng là làm khó phu nhân tưởng. Vì bà ấy vốn không thích Stalin. Bây giờ lại phải chào hỏi những người Bolshevik do Stalin phái đến. Hơn nữa còn phải chịu đựng mùi thuốc lá và khó chịu của Liên Xô. Ai bảo người Mỹ các anh làm bà ấy đau lòng chứ? Thượng tá biết không? Họ đưa cho phu nhân xem bộ chế hòa khí trên xác máy bay Nhật. Trên đó gì mà lại có dấu ấn thương hiệu của công ty máy bay Curtiss Ray. Của Mỹ cái gì? Ai nói với cậu? Không quân đấy. Thật đáng chết, thật đáng chết mà. Thượng tá, từ giờ trở đi, anh tốt nhất là đừng nhắc tới những kẻ hám lợi đó trước mặt tôi nữa. Công ty Mỹ khốn nạn. Tôi tin rằng sẽ có một ngày họ sẽ phải trả giá đắt cho chuyện này. Cậu xem các người bây giờ xa hoa lãng phí như vậy, có phải là quá đáng không? Vì lúc này các tướng sĩ của các người đang ở tiền tuyến, giết địch đổ máu, chiến đấu anh dũng. Mỗi món ăn trong thực đơn danh sách nhạc, tất cả các chi tiết đều do phu nhân tự tay quyết. Anh bớt nói vài câu đi. Vâng. Nhưng tôi phải nói thêm vài câu. Vì tôi cho rằng xa hoa lãng phí như vậy quả là quá đáng. Cậu có biết tổng cộng phải tốn bao nhiêu tiền không? Tại sao không đem tất cả những cái này đổi thành bánh mì gửi đến trại tị nạn cho những người đói khổ kia chứ? Cậu nghe cho kỹ đây. Các người trước tiên phải giải quyết vấn đề ăn no mặc ấm. Đây chính là người Trung Quốc. Thà rằng mình chịu đói, cũng không muốn bẫy lễ với khách quý. Vậy thì lúc này tôi thật sự nên cảm thấy may mắn. Vì tôi không phải là người Trung Quốc. Vì tôi từ chối sự xa hoa lãng phí này.
Tôi thà quay về phòng ăn bánh mì kẹp của tôi được rồi. Tạm biệt thiếu tá. Thượng tá, thượng tá. Thượng tá. Đường chen lấn. Nhanh lên, nhường đường cho, nhanh lên, nhanh lên. Đường chen lấn. Đừng loạn, đừng loạn. Đừng chen lấn. Nhanh lên, đừng loạn, xếp hàng ngay ngắn. Đừng loạn, đừng loạn. Lên từng người một, xếp hàng ngay ngắn. Vali của tôi. Sai rồi. Các nhà lãnh đạo của chúng ta đến bây giờ vẫn chưa thể nhận thức được vấn đề của bản thân. Họ thường nói quá sự thật. Họ còn thậm chí nói một đằng làm một nẻo. Lên tiếng hô hào cao giọng diễn thuyết. Ai mà chẳng làm được. Trong thời khắc tồn vong của dân tộc này, cần phải nhìn thấy vấn đề của bản thân. Thưa bác Thế, vấn đề bác muốn nói đến là vấn đề nông thôn, vấn đề nông thôn. Thiên Tân mất rồi, Bắc Bình mất rồi, Thượng Hải cũng mất rồi, Tô Châu và Du Tích Bảy Thủ rồi. Thủ đô Nam Kinh sắp không giữ được. Nhiều thành phố như vậy mất rồi, có đau lòng không? Đương nhiên là đau lòng. Nhưng mà tôi muốn nói, vấn đề của Trung Quốc là nông thôn. Tương lai của Trung Quốc cũng là nông thôn. Nhưng mà các nhà lãnh đạo của chúng ta, họ có nhìn thấy không? Không, hoàn toàn không nhìn thấy. 15 qua thiếu sót lớn nhất của chính phủ Nam Kinh chính là sao chép mô hình phương Tây, hoàn toàn bỏ qua đặc điểm và nhu cầu của nông thôn. Nhưng điều này thì có liên quan gì đến kháng chiến? Rất có liên quan. Trận chiến Trung Nhật thắng bại then chốt, một là ở khí giới, hai là ở con người. Nói về vấn đề khí giới tôi không bằng địch. Nhưng mà vấn đề con người, chúng ta đông hơn địch gấp 10 lần. Nhưng mà những người này đại đa số đều ở nông thôn. Động viên quân sự của chúng ta có động viên đến họ không? Không, còn chưa đến 1/10. Nước ta là một xã hội nông nghiệp. Cậu nói với nông dân về chủ nghĩa dân tộc thì vô dụng. Bác, về điểm này cháu có một số ý kiến. Thời gian trước tôi bị rơi máy bay xuống Tây Bắc Tấn. Nơi đó chính là nông thôn nơi đó. Nhà nhà đều là lính, người người đều kháng Nhật. Đúng thế này là cậu nói trúng rồi. Nông dân chính là như vậy. Cậu nói với anh ta về chủ nghĩa dân tộc, anh ta không hiểu. Nhưng mà những việc cậu không làm được, người Nhật thay cậu làm rồi. Người Nhật phá hủy nhà cửa của anh ta, cưỡng hiếp vợ con của anh ta, giết người thân của anh ta sẽ liều mạng với họ. Anh ta giác ngộ rồi. Cho nên tôi nói từ sau chiến tranh Nha Phiến, chân mệnh thiên tử của người Trung Quốc chúng ta mới thật sự xuất hiện. Ông ta là ai? Chân mệnh thiên tử này, ông ta không phải là nhà lãnh đạo hiện nay, cũng không phải là người đảng phái nào. Chính là người mà Cố Diêm Vũ đã nói thiên hạ hưng vong. Bảy phu hữu trách, những người bảy phu đó nói hay lắm bác. Cả tôi cũng vậy thôi được bố. Người ta đến chơi, không phải đến để nghe bố thao thao bất tuyệt nói về quốc sách. Không hay mà. Mở mang tầm mắt. Tôi cũng chỉ già rồi. Từ cuối đời Thanh đến thời Dân Quốc, đọc được nhiều sách hơn một chút. Một câu thôi. Cậu không thể nhìn Trung Quốc trong khoảng thời gian 5 năm. Cậu phải nhìn trong khoảng thời gian 155. Như vậy cậu mới có thể thật sự nhìn rõ Trung Quốc. Sao đàn ông mấy anh đều thích nói chuyện trên trời, dưới biển cả buổi đều nghe đạo lý suông? Đây căn bản không phải đạo lý suông. Lúc tôi ở Sơn Tây cảm thấy 8 lộ quân rất mới lạ. Tại sao đảng Cộng sản lại có thể hòa mình với nông dân, mà quốc dân đảng thì không?
Mọi người, lát nữa ủy viên trưởng muốn nghe ý kiến của mọi người. Nam Kinh có nên giữ không giữ như thế nào? Chúng ta bàn bạc trước đi. Kéo ủy viên trưởng đến rồi và vẫn chưa ra quyết định. Đừng bàn bạc tiên nên công khai thảo luận. Lý Công, ông thấy sao? Tôi không có gì để nói. Muốn nói thì tôi đã nói với ủy viên trưởng 1 tháng trước rồi. Trận chiến Thượng Hải bắt đầu từ bao giây, kết thúc bằng 7 bại. Thật sự là điều chúng tôi không muốn nhìn thấy. Nếu lúc đó ủy viên trưởng có thể nghe theo lời can gián, rút lui có kế hoạch, thì tôi tuy lui mà không bại, địch tuy thắng mà không dễ dàng. Lấy không gian, đổi lấy thời gian đạt mục đích, không tiêu hao Lý Công. Bây giờ chúng ta đang bàn về việc phòng thủ Nam Kinh. Không nói chuyện quá khứ, tách nhau được không tách nhau được. Nói về mặt chiến thuật, Nam Kinh là nơi hiểm yếu. Địch có thể bao vây 3 mặt, phía Bắc lại bị sông Trường Giang ngăn trở. Không có đường lui, mượn nguy hiểm để dùng binh phá Phủ Trầm Thuyền. Chỉ có thể thi thoảng dùng trong một số trường hợp. Chiến tranh lâu dài, tuyệt đối không thể tát ao bắt cá tự hại nguyên khí. Lời của Lý Công có lý. Đó là nguyên tắc kháng chiến lâu dài. Giữ thêm 1-2 ngày và giữ ít hơn 1-2 ngày, không khác biệt là bao. Nhưng mà nói về mặt dụng binh, rút lui có kế hoạch và 7 bại không có kế hoạch, thì khác nhau một trời một vực. Cho nên tôi cho rằng phòng thủ Nam Kinh tuyệt đối không thể lặp lại sai lầm đúng. Cho dù là tử thủ hiểm yếu cũng khó có khả năng thắng. Nói như vậy chủ trương không giữ là ý kiến chung của mọi người ở đây rồi. Không quân thấy sao? Từ tháng 9 đến nay, Nhật Bản lấy thường thủ đô Nam Kinh của chúng ta là mục tiêu ném bom. Thương vong lên đến hàng vạn người. Hai bên địch ta giao chiến, thường dân là bộ phận có sức chịu đựng kém nhất. Nếu chúng ta không nắm chắc phần thắng, mà liều chết chiến đấu, chỉ càng gây ra thương vong lớn hơn. Thà như vậy, chi bằng chúng ta tự tuyên bố Nam Kinh là thành phố không phòng thủ, để tránh quân Nhật lấy cớ đó tiếp tục tàn sát người dân thủ đô chúng ta. Tôi không thể đồng ý với ý kiến của anh. Đường Công đừng kích động, ngồi xuống rồi nói. Là quân nhân lúc này không thể hòa thuận. Địch đã áp sát thủ đô. Thủ đô là nơi lăng mộ của quốc phụ tọa lạc. Trong lúc đại địch trước mặt, ở Nam Kinh nếu không hy sinh 1-2 viên đại tướng, chúng ta vừa có lỗi với linh hồn của thủ tướng trên trời, lại càng có lỗi với vị thống soái tối cao của chúng ta. Bản thân tôi chủ trương tự thủ Nam Kinh, chiến đấu với địch tới cùng. Báo cáo Bộ trưởng ủy viên trưởng Hạ đến rồi. Mọi người xin đứng nghiêm. Phu nhân bà đây là... Tôi đi công tác một chuyến, thay mặt ủy viên trưởng, đến tiền tuyến thăm hỏi tướng sĩ. Dù sao cũng là mới 7 bại, tinh thần chắc chắn sẽ có chút sa sút. Nghe nói ủy viên trưởng đã chọn Đường Công làm tư lệnh phòng thủ Nam Kinh đúng. Trong số những người này, tiếng nói của Đường Công là cao nhất. Đó cũng là quấn chặt doanh trại dùng mạnh tướng đấy. Tôi thấy là đánh trận ngu ngốc dùng tướng kém cỏi. Rõ ràng biết Nam Kinh là thành phố không nên đánh, cũng chỉ đành biết rõ mà không thể làm gì. Anh phải cách nhìn nhận vấn đề từ góc độ của người thống soái. Đối với thủ đô của một đất nước mà nói, không giữ thì chính là từ bỏ. Như vậy đối với bề trên bề dưới, đối với đất nước nhân dân, đối với con cháu đời sau đều không thể giải thích. Anh không có lời giải thích thì sẽ không có uy tín, không có uy nghiêm. Không có uy tín, không có uy thì làm sao lãnh đạo nhân dân, tiến hành chiến tranh lâu dài. Phu nhân tôi có thể hiểu nhưng mà tôi không cam lòng. Tại sao lại phải để không quân của chúng ta
tiêu hao trên bầu trời. Chút lực lượng cuối cùng còn sót lại của thành phố cô độc này, nơi đã định sẵn sẽ bẫy bại, chứ không phải anh tiêu hao hết mà. Anh đã tranh thủ thời gian cho tôi Tây tiến rồi. Quyết định của ủy viên trưởng rất rõ, cố thủ trong thời gian ngắn. Ý kiến của tôi là trung tâm chỉ huy của không quân từ giờ phải bắt tay vào di chuyển đến Vũ Hán. Phu nhân, ý của bà là muốn thành lập bộ tư lệnh không quân ở Vũ Hán à? Lực lượng không quân còn lại của tôi là trụ cột cho cuộc kháng chiến lâu dài trong tương lai. Vũ Hán nên trở thành căn cứ không quân mới. Phòng không trên không ở Nam Kinh nên lấy một số ít cán bộ cốt cán làm trụ cột. Phu nhân vậy thì tôi yên tâm rồi. Ông Rula đến chưa đến rồi, đã ở trong xe bên ngoài. Vậy thì anh bắt tay vào làm đi, nếu gặp khó khăn gì đợi tôi quay lại rồi chúng ta bàn tiếp. Vâng, đi thôi. Vũ Hán. Xem ra phương hướng chính trị đã được quyết định rồi. Đúng, các đơn vị không quân vũ trang tiếp theo của Liên Xô ở Lan Châu không bay đến Nam Kinh nữa, trực tiếp bay đến Hán Khẩu. Các đơn vị không quân vũ trang tiếp theo còn lại của Liên Xô trực tiếp bay tới Nam Sương. Nam Kinh chỉ để lại một phi đội tiêm kích hỗn hợp. Trung Xô giao tiếp với người Nhật. Những người còn lại đều rút về Vũ Hán. Mao huynh, một trong những nhiệm vụ quan trọng của anh khi đến Vũ Hán chính là nhanh chóng thiết lập mạng lưới cảnh báo phòng không Hoa Trung và Tây Nam, đặc biệt là mạng lưới cảnh báo phòng không Tây Nam. Phải lấy mục tiêu 3 năm, 5 năm, thậm chí là thời gian dài hơn nữa. Chiến tuyến của chúng ta nhất định sẽ dịch chuyển về phía Tây. Nền tảng cuối cùng của đất nước Trung Hoa chúng ta nhất định phải ở Tây Nam. Vậy thiếu tá làm gì để anh ta làm việc với tôi đi? Anh đừng nói người nước ngoài này trong bụng đúng là có hàng. Hơn người này cũng rất dễ hợp tác. Anh đừng có ý đồ gì với tên Mỹ. Mao huynh anh dùng thuận tay. Ủy viên trưởng và phu nhân còn dùng thuận tay hơn anh. Là nhà lãnh đạo quốc gia, ủy viên trưởng của chúng ta nhất định sẽ ở Nam Kinh cho đến giây phút cuối cùng. Cho nên ông ấy cần thiếu tá hơn anh. Vậy thì không còn cách nào. Chỉ là tôi cảm thấy rất kỳ lạ là ủy viên trưởng và phu nhân tại sao luôn đối với người Nga lúc gần lúc xa. Mặc dù trận chiến của họ rất đẹp. Mao huynh đừng nói bậy. Lọt vào tay của người Nga sẽ gây rắc rối. Đều ở trên một chiếc xe tăng. Đừng có nhất bên trọng nhất bên khinh. Biết không tướng quân, tôi rất may mắn đã dùng máy quay, tình cờ quay được một cảnh không chiến của máy Anh, rất đặc sắc. Đặc biệt là chiếc máy bay số 83 của mấy ông vào chiến trên không với một chiếc tiên kích hạm đội 96 của Nhật. Có thể nói là kinh điển. Số 83 là máy bay của Blago Veteran, là người phi công thử nghiệm đó. Tiếc là chỉ hòa nhau. Hai phi công trên không đánh nhau 30 phút đều dùng hết đạn, chỉ đành dừng trận chiến. Không tướng quân, tôi cho rằng ông không thể lấy việc có bắn hạ được đối phương hay không làm tiêu chuẩn. Thông thường giao chiến trên không trong 30 giây đầu tiên hoặc là vài phút đầu tiên là có thể quyết định thắng thua. Nhưng mà hai người họ đã chiến đấu liên tục 30 phút trong trận không chiến nguy hiểm, giao tranh ở cự ly gần như vậy. Điều này thật sự quá tuyệt, rất xuất sắc. Phải biết rằng mạng sống của hai phi công đều nằm trong tay lái của họ. Ai mắc lỗi thì người đó sẽ tiêu đời. Anh quay lại để làm gì? Chẳng lẽ anh muốn giao những thứ này cho cơ quan tình báo Mỹ của mấy anh à? Tướng quân Ba Ano, ông thật là quá đa nghi. Các ông đã thích thể hiện chiến thuật cho người Nhật, xem thì hà cớ gì phải quan tâm tới Mỹ.
Anh sẽ không phải là đặc vụ của Mỹ đâu chứ. Tôi mong là mình giống như ông nói. Tiếc là người ta không coi trọng tôi. Giá như họ có thể mở mắt ra nhìn hiện thực thì tốt rồi. Tướng quân vẫn là người Liên Xô mấy ông thông minh nhất. Nhìn bề ngoài, các ông đúng là đã phải trải qua một số cái giá. Nhưng mà trên thực tế, các ông đã học được cách đối phó với người Nhật. Đến một lúc nào đó, chiến tranh thật sự bắt đầu. Các ông đã có kinh nghiệm chiến thắng rồi. Không người Liên Xô, chúng tôi chỉ thực hiện nghĩa vụ quốc tế của mình thôi. Ông nói thật là hay. Nhưng mà tôi nghe nói lô máy bay viện trợ này của mấy ông không phải là cho không, mà là để trả nợ. Người Trung Quốc phải đưa toàn bộ lông trùm của Tân Cương năm nay đến Almaty của các ông. Tôi nghĩ máy bay chiến đấu của mấy ông nên đổi thành máy bay lông cừu. Như vậy có lẽ sẽ chính xác hơn. Máy bay Nhật Bản nhanh tăng ga xông lên. Cẩn thận. Khốn kiếp. Cả đời tôi chưa từng chịu nhục nhã như vậy. 4 chiếc máy bay Nhật Bản từ Hàng Châu cứ đuổi theo tôi đến tận Nghi Hưng. Cách bọn họ đuổi theo giống như chạy tiếp sức. Một chiếc đuổi không kịp thì một chiếc khác lại đến. Tôi cho rằng đây chắc chắn là có kế hoạch từ trước. Hơn nữa còn có chỉ huy mặt đất. Thiếu tá Hồ nhanh tìm cho tôi một cái điện thoại. Tôi phải báo cáo ngay cho phu nhân tưởng. Quân đội Nhật Bản đã chiếm được Nghi Hưng. Thiếu tá, cậu có nghe thấy tôi nói gì không? Quân đội Nhật Bản đã cách đây chưa đầy 100 km rồi. Thiếu tá, cậu làm sao vậy? Phu nhân bị không kích rồi. Sao lại như vậy? Bà ấy có làm sao không? Phu nhân bị thương rất nặng, đã phẫu thuật rồi. Sắp có chuyên cơ đưa đến Vũ Hán. Nào chậm thôi, từ chậm một chút, cẩn thận một chút. Từ nay về sau, sẽ tiến hành chiến đấu trên quy mô rộng lớn nhất, tiến hành chiến đấu lâu dài nhất, lấy sự đông đảo của nhân dân Trung Hoa, sự rộng lớn của đất đai, quyết tâm liều chết của mỗi người.
Cấp cao không quân nghĩ gì về bảy bại gần đây? Bản thân họ cũng không rõ. Không nghĩ ra vấn đề rốt cuộc nằm ở đâu. 70 vạn người liều mạng, mà lại liều ra cái tình cảnh này cũng đúng. Có một số việc cần có thời gian. Sớm muộn gì họ cũng nhận ra vấn đề của bản thân. Nếu cứ mơ mơ hồ hồ như vậy, máu của tướng sĩ coi như đổ vô ích. Cục tình báo muốn di chuyển đến Vũ Hán cùng với sở chỉ huy tiền phương. Vậy công việc sau này, Chủ tịch Chu và văn phòng cũng sẽ di chuyển tới Vũ Hán. Nếu có tình hình gì họ sẽ chủ động liên hệ với cô. Như vậy tôi mới yên tâm được. Nếu không thì lúc nào cũng bị nỗi buồn xung quanh, làm cho tâm thần bất an. Tâm thần bất an tại sao? Tôi cũng không biết tại sao. Dù sao tôi luôn cảm thấy hoàn toàn dựa vào quốc dân đảng kháng chiến, e là không có hy vọng. Cảm giác của cô rất sắc bén không sai. Cho nên gần đây, Mao Chủ tịch của chúng ta đã kêu gọi toàn đảng phải kiên trì kháng chiến lâu dài ở những vùng địch hậu rộng lớn, phải động viên toàn dân quy mô lớn, triển khai chiến tranh du kích lâu dài. Sao vậy, sắp đến Vũ Hán rồi? Còn anh khi nào mấy anh rút? Khó mà nói được. 10 vạn em 6 quân bây giờ đang liều chết phòng ngự bên ngoài Nam Kinh. Đơn vị của tôi và Vệ Gia là lực lượng phòng thủ cuối cùng của không quân. Nói trắng ra là chính là tranh thủ thêm một chút thời gian cho người dân thành Nam Kinh sơ tán. Anh đến để từ biệt à? Cứ coi là vậy. Lại đây bắt tay cái nào? Không bắt. Muốn bắt tay thì đến Vũ Hán rồi bắt. Cô còn mê tín nữa à? Anh quên rồi sao lòng nóng lên trời xanh? Mới biết qua mai không vì ai mà nở. Xem ra cô tiếp thu cũng khá nhanh đấy. Tôi chỉ dặn dò anh một câu: phải cẩn thận. Tôi biết rồi. Chính anh đã nói, giao tranh trên không phụ thuộc vào phản ứng trực giác nhạy bén. Đúng là tôi nói. Không ai là người được thiên vị mãi mãi. Thực ra số phận nằm trong tay anh. Cho nên mỗi lần lên máy bay, anh phải tự kiểm tra một lượt. Máy bay của mình thì mình hiểu rõ nhất. Tin tưởng người khác quá thì không ổn. Tối hôm trước khi máy bay chiến đấu, đừng chơi bài nữa, ngủ cho ngon. Ngủ đủ giấc sau khi bay lên đầu óc mới tỉnh táo. Đầu óc minh mẫn, tỷ lệ sống sót mới cao. Còn nữa phải ăn uống đầy đủ. Cũng chính là điều anh nói phải có 6.000 can. Anh này, đợi tôi ở Vũ Hán tôi chắc chắn sẽ sống sót.
Phu nhân bị thương có nặng không? Khá nặng. Nghe nói lúc đó có 4 chiếc máy bay Nhật đuổi theo, tốc độ rất nhanh, lật thẳng xuống mương luôn. Còn có một người nước ngoài bị thương nữa, bây giờ cũng đang nằm ở đây. Thảo nào, mấy ngày nay điều động rất nhiều binh lính tới đây canh, sắp thành doanh trại rồi đúng vậy.